Xin kính chào quý vị khán giả. Mời quý vị theo dõi chương trình Người Việt bốn phương phát sóng trên kênh VTC10 Đài truyền hình kỹ thuật số VTC. Thưa quý vị, ở Việt Nam hiện nay, việc sản xuất nông nghiệp hữu cơ đang là một xu hướng khá phát triển. Nắm bắt được xu hướng này, một cựu du học sinh thuộc thế hệ 9X đang nỗ lực đưa công nghệ làm nông nghiệp hữu cơ của Nhật Bản vào áp dụng tại Việt Nam và bước đầu đã thu được những thành công đáng ghi nhận. Nhân vật mà chúng tôi muốn giới thiệu trong chương trình ngày hôm nay đó chính là Lê Thị Thu Vân, người đang tạm gác lại văn bằng thạc sĩ luật quan hệ quốc tế để theo đuổi sản xuất và kinh doanh nông nghiệp hữu cơ. Ngày hôm nay, Lê Thị Thu Vân, một cựu du học sinh tại Nhật Bản cùng đồng nghiệp đến thăm khu vườn trồng rau hữu cơ tại thôn Giáp Ngọ, thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Đây là một trong những nông trại của Công ty Cổ phần Công nghệ và Nông nghiệp hữu cơ iNature, có trụ sở tại Hà Nội. iNature tiếng Anh có nghĩa là tôi tự nhiên, là một doanh nghiệp xã hội được thành lập từ năm 2011 nhưng hoạt động chưa hiệu quả. Vân là một trong những người đi đầu trong việc xây dựng phát triển doanh nghiệp này theo mô hình của Nhật Bản và biến nó trở thành một start-up vào đầu năm 2016 theo hướng thương mại hóa nông nghiệp hữu cơ. Hiện cô là trưởng phòng kinh doanh của iNature. Khu vực trồng rau củ quả này rộng 8.000 m2, là diện tích canh tác nông nghiệp hữu cơ ban đầu trong tổng số gần 4 ha đang được mở rộng tại đây. 27 loại rau củ quả được trồng ở đây, hầu hết là giống nội địa. Đây là giống cà rốt bản địa của mình chú nhỉ? Giống cà rốt này giống cà rốt bản địa của Việt Nam, mua trên Đà Lạt và cái anh là từ Đà Lạt người ta lấy giống và thì anh tổ chức mua giống của họ để ta trồng. Vâng, thế đảm bảo là không phải giống biến đổi gen, giống GMO. Cái này ăn sống tuyệt vời. Ăn sống tuyệt vời luôn, chỉ cần rửa sạch. Những người làm cỏ vườn này đều là nông dân địa phương. Họ đang quen dần với cách làm nông nghiệp hữu cơ. Ở đây không sử dụng bất cứ loại phân hóa học nào, cũng như thuốc trừ sâu hay chất kích thích tăng trưởng. Người làm vườn chỉ tập trung vào khâu làm đất, xử lý ủ phân hữu cơ, chủ yếu là phân gia súc cho tới khi đáp ứng được yêu cầu kỹ thuật, không ô nhiễm môi trường, không ảnh hưởng đến sức khỏe, sau đó mới gieo trồng, chăm sóc và thu hái. Lê Thị Thu Vân từng theo học thạc sĩ ngành luật quan hệ quốc tế trong 2 năm từ 2013 đến 2015 tại Đại học Quốc gia Kyushu. Ngôi trường này nằm giữa vùng sản xuất nông nghiệp lớn nhất của Nhật Bản. Trong thời gian học tại đây, Vân được tiếp xúc với nhiều chuyên gia nông nghiệp nước bạn, được đi tham quan nhiều nông trại trồng rau, lúa, trái cây theo phương pháp hữu cơ. Tại Nhật, có 2 mô hình nông nghiệp hữu cơ được áp dụng khá phổ biến là mô hình cuộc cách mạng một cọng rơm và mô hình nông nghiệp kết hợp với dịch vụ du lịch trải nghiệm từ nông trại đến bàn ăn. Tất cả những kiến thức, kinh nghiệm trái ngành, trái nghề mà Vân tích lũy được, giờ đây đang được cô áp dụng tại Việt Nam.
Học tập từ người Nhật ấy, trong cái cách làm nông nghiệp ấy, đầu tiên thì là phải là cái tư duy dài hạn và có cái sự kết nối giữa nông dân với lại doanh nghiệp và với thị trường. Đó, thì mô hình tổ chức của trang trại ở đây ấy, thì là bản thân công ty iNature là có cái sự liên hệ chặt chẽ với lại cái người sản xuất và người nông dân. Thì trong cái quá trình là chuyển giao công nghệ này cho đến là kiểm soát trong quá trình trồng là hoàn toàn để đảm bảo được là người sản xuất là họ tự giác và họ làm theo các cái quy trình kỹ thuật mà mình hướng dẫn. Đấy, để mình đảm bảo được cái chất lượng của rau củ quả của mình. Thì cái phương pháp mà để quản lý đó thì chúng ta cũng phải học từ người Nhật rất là nhiều. Những người làm vườn ở đây cho biết những luống cà chua ở đây đã bắt đầu thu hoạch trước đó 2 tháng và sẽ còn thu hoạch trong khoảng từ 1 đến 2 tháng nữa. Trong quá trình bảo quản không can thiệp hóa chất, vì cà chua ở đây có dinh dưỡng cao, lượng chất xơ bên trong nhiều hơn so với cà chua trồng theo cách thông thường. Cũng vì được trồng theo phương pháp hoàn toàn tự nhiên nên những trái cà chua này rất khỏe, có độ căng mọng nhưng cứng, không dễ vỡ dập, bảo quản tự nhiên được lâu hơn. Cà chua của nông trại iNature thì được trồng theo cái phương pháp là hoàn toàn thuận theo tự nhiên, nghĩa là mình áp dụng cái phương pháp là 5-0, nghĩa là không sử dụng các cái phân vô cơ này, rồi các cái chất kích thích bảo vệ thực vật này và hoàn toàn được cách ly với lại cái nguồn ô nhiễm. Bên cạnh đấy thì là không sử dụng các cái giống biến đổi gen và giống bản địa. Vì thế cho nên là cà chua ở đây ấy, thì nó được sử dụng các cái giống bản địa và bản thân các cây cà chua thì được chăm sóc là hoàn toàn tự nhiên, có nghĩa là người nông dân trong cái quá trình trồng thì sẽ mất thời gian hơn rất là nhiều trong cái việc là quan sát cây này, rồi phát hiện ra sâu bệnh này. Cũng tại nông trại này, Vân và các đồng nghiệp của mình cũng đang học người Nhật bằng cách đặt hàng nông dân khi họ đã tự chủ được trong sản xuất. Với cách làm này, người nông dân không chỉ tạo ra sản phẩm nông nghiệp hữu cơ sạch, có giá trị dinh dưỡng cao mà còn yên tâm hoàn toàn về đầu ra của sản phẩm. Giá bán sản phẩm nông nghiệp hữu cơ cũng cao gấp rưỡi so với sản phẩm thông thường. Không những vậy, những nông trại sản xuất hữu cơ này còn có thể phát triển thành những điểm du lịch trải nghiệm phục vụ người tiêu dùng. Với việc đưa kinh nghiệm là nông nghiệp hữu cơ của Nhật Bản về Việt Nam, Lê Thị Thu Vân đã truyền cảm hứng cho nhiều đồng nghiệp của mình. Công việc trong dự án của em thì chủ yếu là sẽ chịu trách nhiệm kỹ thuật tại các trang trại và và liên hệ rất là mật thiết với cái bên đội kinh doanh ấy, thì chị Vân thì là một người rất là năng động, nhiệt tình và cũng cởi mở và là một người có tư duy rất là mở. Và trong cái quá trình làm việc ấy, chị đã truyền cảm hứng cho bọn em về cùng có cái tình yêu đối với nông nghiệp, đối với cái tư duy đổi mới trong nông nghiệp. Nên là chúng em cả đội thì có một cái tiếng nói chung và làm việc thì rất là vui, vì mỗi ngày làm việc là một ngày vui ấy, được làm những gì mình thích và được làm việc cùng với những con người có cùng đam mê với mình, thực sự rất là thú vị. Tôi thấy một số các bạn trẻ là qua học cũng như là được là thực tế ở các nước phát triển như Nhật. Thì sau khi về đây tôi thấy là các cô đó chỉ đạo cho chúng tôi mà tôi thấy rất hay về vì một số các cái biện pháp về trồng rau hữu cơ, từ cái việc làm đất, trồng rau, thu hoạch là tôi thấy là rất là tốt, mà những cái đó chúng tôi cần là phải học tập để làm sao là phát triển cho cái trồng rau sạch trước tiên ở chỗ công ty cũng như là trên địa bàn. Tuy nhiên, thực tế cho thấy điều kiện khí hậu tại Việt Nam và Nhật Bản là khác xa nhau. Vì vậy, việc ứng dụng kinh nghiệm làm nông nghiệp hữu cơ của Nhật Bản vào Việt Nam cũng gặp không ít khó khăn. Như cây này là khỏe. Đúng là cái khí hậu của Việt Nam với Nhật Bản ấy thì nó cũng khác nhau rất là nhiều. Đặc biệt là cái thời tiết khí hậu của miền Bắc thì nó vẫn có các mùa và nó cũng thay đổi khá là thất thường, thì cũng ảnh hưởng đến cái canh tác nông nghiệp. Thì thứ nhất là cái phương pháp đầu tiên là kể từ cái khâu mà chọn giống thì là chúng ta phải lựa chọn các cái giống bản địa để các cái cây nó có cái mức độ chống chịu tốt hơn ấy, đối với lại cái khí hậu địa phương. Cái thứ hai nữa là trong cái khâu mà làm đất và kiểm tra nước từ trước đó ấy, thì bên cạnh cái việc là đất và nước không bị nhiễm, không bị ô nhiễm thì đất còn phải được xử lý để loại trừ các cái loại sâu bệnh ra, ví dụ như là phơi đất này, rồi trong các cái loại phân chuồng thì phải được ủ hoai mục và xử lý bằng các cái vi sinh vật như là xử lý bằng EM. Những luống rau xà lách này cũng được Vân và các đồng nghiệp trồng theo phương pháp hữu cơ.
Vì thế, khi một vài cây xà lách ở đây có hiện tượng bị nấm lá, người nông dân sẽ không dùng thuốc trừ sâu như cách thông thường. Cây nó bị táp rồi, nó bị các cái loại thời gian trước. Khi mà các bác phát hiện ra cái cây xà lách này nó bị nấm này thì là các bác sẽ đã được đào tạo là các bác sẽ phải nhổ ngay cái cây này và cách ly nó ra khỏi các cái cây trồng khác ngay lập tức. Đó. Còn ví dụ như cái cây xà lách này nếu mà chúng ta chỉ để đến ngày mai thôi là nó sẽ lây nấm sang các cái cây xung quanh, thậm chí là có thể ảnh hưởng đến cả các loại cây trồng khác, ví dụ như là các luống cà chua ở bên cạnh cái luống xà lách này. Đến thời điểm này, đây là một trong những dự án nông nghiệp hữu cơ bước đầu đã thành công, ghi dấu ấn của Vân và các đồng nghiệp. Công ty cổ phần công nghệ nông nghiệp hữu cơ iNature có địa chỉ ở Cầu Giấy, Hà Nội. Đội ngũ nhân lực tại đây hầu hết đều là thế hệ 9X gồm các du học sinh trở về từ Nhật Bản, Israel, Úc, Singapore, Thái Lan. Với vai trò của mình, Vân chính là người đã kết nối những trí thức trẻ ấy cùng chung tay làm nông nghiệp hữu cơ, hướng tới cách làm chuyên nghiệp như ở các nước phát triển. Bạn Vân ở Nhật về thì bọn em tham khảo và ứng dụng cái mô hình quản lý trang trại của bạn ấy và mô hình kinh doanh kết hợp với du lịch sinh thái. Còn đối với các bạn đi học ở Israel về thì bọn em khai thác các cái ưu điểm của các bạn về tính kỷ luật cũng như là các cái kỹ thuật liên quan tới trồng trọt công nghệ cao. Chưa hết, đấy là cái bước khởi đầu. Bước tiếp theo là bọn em thử ứng dụng và tối ưu hóa các cái mô hình về quản lý cũng như là sản xuất. Và sau khi mà bọn em test xong thì bọn em mới đưa vào chạy thực nghiệm, và cụ thể là sắp tới bọn em sẽ chạy ở cái trang trại 25 hectare. Đến thời điểm này, công ty iNature đã thử nghiệm thành công với mô hình sản xuất khép kín, cung ứng thực phẩm hữu cơ từ đồng ruộng đến bàn ăn, phù hợp với điều kiện địa phương tại Việt Nam. Mô hình nông trại hữu cơ dựa trên nguyên lý tuần hoàn vô hạn các vật chất hữu cơ và tôn trọng sự đa dạng sinh học. Hiện nay, Vân đảm nhiệm khối lượng công việc gồm quản lý nghiên cứu thị trường, đặt hàng sản xuất, phát triển thị trường, xây dựng chiến lược kinh doanh, tiếp thị, truyền thông về sản phẩm hữu cơ bền vững, kiểm soát chất lượng sản phẩm, bán hàng và chăm sóc khách hàng, ghi nhận phản hồi và yêu cầu mới của khách hàng về sản phẩm, dịch vụ. Ở Nhật Bản thì là các cái kỹ thuật của chị Vân là sẽ kết hợp các cái kỹ thuật quản lý và xây dựng các cái mô hình. Còn về Israel thì bọn em áp dụng các cái kỹ thuật trồng trọt, áp dụng vào các loại cây trồng để đưa ra sản phẩm. Và chị Vân sẽ là người quản lý cái mô hình mà bọn em tạo ra sản phẩm đấy. Tính khả thi của nó thì sẽ dựa trên cái sản phẩm mà bọn em sẽ làm ra. Thì ví dụ như bọn em có bên hiện tại thì là bọn em đã có một giỏ rau với lại rất nhiều sản phẩm, các loại rau ăn lá, rồi rau gia vị, các loại củ quả. Đấy chính là cái kết quả dựa trên sự kết hợp của mô hình quản lý từ Nhật Bản của chị Vân và các cái kỹ thuật từ bên Israel mà bọn em và các bạn kỹ sư khác cùng áp dụng vào trong cái trang trại của bọn em. Hiện Vân và các đồng nghiệp đang tiếp tục nhắm tới mục tiêu mang thực phẩm hữu cơ, canh tác tự nhiên đến với người tiêu dùng, nhằm cải thiện sức khỏe, chất lượng môi trường sống cho cả người sản xuất và người tiêu dùng. Trong các cái phần từ sản xuất đến kinh doanh của em thì Vân là người rất là trực tiếp và tham gia vào cái quá trình kiểm tra sản phẩm, chất lượng sản phẩm, và em rất là tin tưởng ở bạn ấy về cái đạo đức kinh doanh. Mặt khác thì em rất thích ở bạn ấy, đấy là cái khả năng sáng tạo và thích ứng nhanh với công việc ở Việt Nam. Mặc dù bạn ấy là người mới từ Nhật về nhưng mà đấy rất là hòa đồng và nắm bắt rất nhanh với cái môi trường làm việc ở Việt Nam. Vân có thế mạnh về phát triển thị trường, về marketing,
Thì chúng tôi xuất phát thì từ là những người làm kỹ thuật thuần túy, thì đấy chính là cái điểm khuyết mà chúng tôi còn đang thiếu. Thế nên cái sự bổ trợ kịp thời này thì nó là một cái chất keo, chất xúc tác để giúp chúng tôi có thể tự tin và tiến tới cái việc mà đưa sản phẩm và dịch vụ ra thị trường trong thời gian tới. Nông trại này mới triển khai được 1 năm tại thôn Quy Mông, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, Hà Nội. Vườn rau này rộng 2.000 m2 trong tổng số 4.000 m2 chuyên để trồng rau củ quả theo phương pháp nông nghiệp hữu cơ. Nông trại này cũng tuân thủ nghiêm ngặt yêu cầu 5-0 như nông trại ở thôn Giáp Ngọ, đó là không sử dụng phân vô cơ, không sử dụng thuốc trừ sâu và thuốc bảo vệ thực vật, không sử dụng thuốc kích thích tăng trưởng và chất bảo quản, không ở gần các nguồn gây ô nhiễm, không sử dụng các giống biến đổi gen. Mùa này không phải là chỉ hữu cơ đâu, kể cả vô cơ người ta ngoài kia người ta cũng thối nhiều lắm. Vâng, đúng rồi. Nên mùa này là cũng là một số cái cà chua nó chỉ thu được một cái lượng nhất định, đến khi đấy nó lên thì mình cắt bỏ đi cho nó phát triển hiệu quả. Cái đầu tiên ấy là thay đổi được cái tư duy của những người nông dân, là người ta nghĩ rằng là làm rau là phải có phân bón hóa học, phải có thuốc trừ sâu. Nhưng mà đây là một cái mà mô hình mà cách canh tác mới mà sau đó đến thời điểm này chúng tôi đã chứng minh được rằng là không cần dùng các cái loại hóa chất đó mà chúng ta vẫn làm tốt rau. Ví dụ như là cái sản lượng rau hiện tại trên 1 m2 ấy, chúng tôi so với canh tác thông thường thì họ cũng được khoảng 1,5 cân đến 2 cân, thì hiện tại của chúng tôi cũng đạt được khoảng tầm 2 cân trên 1 m2. Vì không sử dụng phân bón thuốc trừ sâu nên phương pháp bảo vệ cây trồng ở đây là dùng tự nhiên khắc chế tự nhiên. Đây là phương pháp mà Vân và các đồng nghiệp đã học theo cách làm của người Nhật, người Israel để triển khai. Đây là cái bẫy bả chua ngọt này, thì hiện tại là nó phát huy tác dụng khá là tốt ở trang trại của mình, đúng không? Đó. Thì cái phương pháp này là chị thấy là ở Nhật là người ta cũng sử dụng nhiều này, hoặc là như ở Israel thì Thanh đi là Thanh cũng có thấy sử dụng nhiều, đúng không? Vâng. Mặc dù là họ cũng trồng các cái cây của họ là ở trong nhà. Vâng. Thế thì ngoài cái dung dịch bẫy chua ngọt này là gồm những cái chất gì Thanh nhỉ? Ở trong này thì sẽ có là cồn này, với cả một loại dung dịch để thu hút côn trùng bay vào ấy, tại vì là ở trong này thì sẽ có một số những cái mùi mà khi mà con côn trùng nó bay xung quanh đây nó sẽ ngửi thấy cái mùi đấy và nó sẽ bay vào trong này thì nó sẽ bị dính một cái lớp dầu ở bên trên và nó không thể bay ra ngoài được. Những cái mùi thu hút đấy thì có thể là đường à? Dạ vâng, đường hoặc là mật ạ. Đường hoặc là mật, thế thì hoàn toàn là các chất tự nhiên, đúng không? Anh Nguyên thấy như ở trang trại của mình ấy thì hiệu quả của cái bẫy này như thế nào? Cái này bình thường mình cứ 2 ngày mình thay một lần, mỗi lần thay chúng ta cũng bắt được khoảng mấy trăm con bướm, mà nếu chúng ta tính theo cái số lượng mỗi con bướm ấy đẻ ra mấy trăm trứng mà lở ra thì cấp số nhân đấy rất là nhiều, nên là cái phương pháp này thấy rất hiệu quả. Vâng, hoàn toàn tự nhiên, an toàn mà lại rất hiệu quả, đúng không? Bên cạnh đó, Vân và các đồng nghiệp cũng cho áp dụng nhiều biện pháp tự nhiên khác để bảo vệ cây trồng. Có rất nhiều cái biện pháp để chúng ta tổng hợp để chúng ta phòng trừ sâu bệnh. Thứ nhất là đây là những cái cây hoa này cũng là cái để dẫn dụ chúng ta thu hút sâu bướm ra phía ngoài của ruộng rau. Thứ hai, chúng ta dùng phương pháp thủ công bắt tay. Thứ ba là dùng các cái loại chất thảo dược dựa bằng các cái tỏi, ớt, gừng, giềng. Chúng tôi có theo cái công thức pha chế, sau đó chúng tôi phun định kỳ để phòng các cái loại sâu bệnh. Vì không sử dụng các loại phân bón, thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc kích thích tăng trưởng hay chất bảo quản, nên các sản phẩm ở đây hoàn toàn sạch, có thể sử dụng được ngay tại nông trại mà không cần trải qua bất kỳ khâu xử lý sau thu hoạch nào. Thí điểm 20 cây là của Israel đấy. Dạ vâng. Cái rau củ trồng theo phương pháp hữu cơ này rất là an toàn, mình có thể chỉ cần lau sạch đi là mình có thể ăn được luôn tại ruộng, giống như là Israel với Nhật. Rất là thích nhỉ. Ăn tươi luôn đấy. Rất là ngon. Tươi thơm mà rất là nhiều tinh bột. Đúng không? Ngon. Rất là giòn. Mùi thơm mát. Mà cái hương vị nó nổi bật hơn hẳn so với lại khi mà mình mua ở cửa hàng và mình mới gọt ra mình ăn ở nhà ấy. Hiện các sản phẩm rau củ quả sản xuất theo phương pháp hữu cơ có nguồn gốc rõ ràng như thế này, thu hái đến đâu bán hết đến đó, không đủ cung cấp cho các nhà hàng và người dân tại Hà Nội.
chỉ trồng trọt, nông trại này còn chăn nuôi cá, lợn, ngan đều theo phương pháp hữu cơ được chuyển giao công nghệ của Mỹ. Nền chuồng lợn này cũng được lót thảm tự nhiên bằng than sinh học chấu dày 30 cm. Trong lớp nền chuồng có nuôi giun quế hay còn gọi là trùn quế để tạo ra hệ sinh thái tự nhiên. Những sinh vật này vừa có tác dụng phân hủy chất thải vừa là nguồn thức ăn cho gia cầm, cá. Còn đây là bếp khí hóa sinh khối, có thể tận dụng các phế phẩm nông nghiệp như chấu, mùn cưa, vỏ bào, lõi ngô v.v. để sản xuất than sinh học, được đồng nghiệp của Vân ứng dụng từ cách làm biochar của người Nhật. Nó vừa có tác dụng hạn chế khói, giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tăng độ tơi xốp, cân bằng dinh dưỡng, độ ẩm trong đất và tạo ra nguồn phân bón hữu cơ dồi dào cho cây trồng. Thưa quý vị, từ một thạc sĩ luật quốc tế được đào tạo ở Nhật Bản, khi trở về Việt Nam, Lê Thị Thu Vân quyết định lựa chọn con đường nông nghiệp hữu cơ để khởi nghiệp. Những khó khăn, thử thách là điều không thể tránh khỏi, nhưng tình yêu và niềm đam mê với công việc đã khiến cho cô gái trẻ này tự tin bước tiếp. Và theo chia sẻ của Vân, thì chính những năm tháng học tập ở Nhật Bản đã giúp cho cô gái trẻ này tích lũy được kiến thức, kinh nghiệm cho công việc ngày hôm nay. Sau một ngày làm việc, Vân lại trở về với ngôi nhà thân thương của mình. Tầng 3 của căn nhà là nơi làm việc và nghỉ ngơi của Vân. Nhìn lại những năm tháng học tập ở Nhật Bản, giờ đây Vân có thể tự tin chia sẻ kinh nghiệm với bất cứ bạn trẻ nào đang có ý định du học hoặc lập nghiệp tại Nhật Bản. Với các bạn mà sau khi tham gia học tập và có định hướng là muốn làm việc lâu dài với người Nhật thì mình phải xác định là hãy chuẩn bị cho một cái áp lực rất là lớn. Tuy nhiên thì cái áp lực đấy mà nó cũng sẽ khiến cho mình trưởng thành lên rất là nhiều. Đó, một khi mà bạn đã quen với áp lực làm việc của người Nhật thì hãy yên tâm là dù bạn có đi bất cứ nơi nào trên thế giới thì bạn cũng sẽ đều có thể là hòa nhập và bạn có thể sống tốt với công việc của mình. Đó, thì hãy thật là nghiêm túc trong cái quá trình mà học tập cũng như là làm việc và hãy thì phát triển bản thân, cái năng lực của bản thân của mình ở cái mức tốt nhất. Đó là một cái môi trường rất là tốt để rèn luyện cho cá nhân. Trong thời gian du học tại Nhật Bản, ngoài việc được gặp gỡ với nhiều giáo sư, chuyên gia nông nghiệp nước bạn, Lê Thị Thu Vân còn được tiếp xúc với nhiều nông dân ở xứ sở mặt trời mọc. Và cô rất ấn tượng về trình độ cao của những nông dân nơi đây. Những người nông dân của Nhật thì nhiều khi họ là những tiến sĩ về ngành nông nghiệp và sau đó thì họ vận hành các cái trang trại của mình. Đó, thì khi mà tiếp xúc với họ thì mình thấy là ước gì người nông dân của Việt Nam cũng được trang bị những cái kiến thức đầy đủ như thế và vận hành một cái nền nông nghiệp nó hiệu quả như thế. Theo chia sẻ của Vân thì với môi trường nông nghiệp hữu cơ, các cây con phải được phát triển trong một môi trường tự nhiên nhất và khỏe mạnh nhất. Từ đó, chất lượng sản phẩm cây con từ nông nghiệp hữu cơ mới tốt nhất đối với người tiêu dùng. Tuy nhiên, phương thức canh tác này cũng có những tồn tại như giá sản phẩm đắt hơn, sản lượng ít hơn và nông dân cũng vất vả, bị động hơn. Và giải pháp cho vấn đề này cũng đang được Vân tính tới. Trên thế giới thì cũng có rất là nhiều những cái tranh cãi trên các diễn đàn về vấn đề này. Nghĩa là nông nghiệp hữu cơ thì có đi ngược lại đối với lại an toàn, nó gọi là food safety, nghĩa là an toàn lương thực hay không. Nghĩa là an toàn lương thực thì bên cạnh là thực phẩm có chất lượng tốt thì còn phải cung cấp đủ số lượng cho nhân loại nữa. Đó, thì nếu như mà kết hợp được công nghệ cao vào và tăng hiệu quả của nông nghiệp hữu cơ lên thì nông nghiệp hữu cơ sẽ giải quyết được cái bài toán này. Lê Thị Thu Vân cho biết mục tiêu của nông nghiệp hữu cơ mà cô và các đồng nghiệp đang theo đuổi là đưa giá bán của sản phẩm nông nghiệp hữu cơ xuống một mức mà kể cả người bình dân cũng có thể chi trả được. Đặc biệt là doanh nghiệp của cô luôn hướng đến đối tượng là phụ nữ và trẻ em. Ngoài niềm đam mê với nông nghiệp hữu cơ,
Lê Thị Thu Vân cũng có một sở thích giống như bao chị em phụ nữ khác, đó chính là mua sắm. Nơi mà cô thường xuyên lui tới để mua đồ là một phố cổ ở Hà Nội. Đây cũng là điểm đến thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước. Sau những ngày làm việc, thỉnh thoảng vào buổi tối, Lê Thị Thu Vân lại thích đến phố Hàng Gai để mua đồ. Phố Hàng Gai xưa kia có nghề tiện gỗ khắc ván in với sản phẩm làm ra là những chiếc mâm gỗ, ống hương, bàn tròn, đài rượu, song cửa, vân vân. Bên cạnh đó, phố Hàng Gai lại chuyên bán dây đai, dây thừng bằng gai nên có tên là phố Hàng Gai. Không biết từ bao giờ, phố Hàng Gai đã trở thành phố tơ lụa của Hà Nội với những cửa hàng bán sản phẩm tơ lụa san sát. Tơ lụa Vạn Phúc được đem từ Hà Đông, Hà Nội ra trưng bày khắp các cửa hàng mặt phố Hàng Gai, góp cho kinh kỳ những nét riêng biệt của 36 phố phường. Khi mà em đón những người bạn quốc tế, các bạn của em từ các nước đến Việt Nam thì đây là một địa điểm mà mình không thể bỏ qua. Và hơn nữa là em cũng có cái sở thích là dạo chơi ở đây. Khi mà có thời gian rảnh ấy, để mình xem các cái mẫu sản phẩm truyền thống mà được cập nhật rồi được biến tấu mới của Việt Nam. Và sau đó thì có thể là em sẽ, khi mà em gặp được một món đồ ưng ý ấy, em có thể mua để làm quà tặng, gửi đến cho những người bạn của mình. Không đơn giản chỉ là việc bán mua mà khách đến các cửa hàng tơ lụa trên Hàng Gai còn để tham quan chiêm ngưỡng sự kỳ diệu của tự nhiên kết hợp với sự khéo léo của người thợ dệt trong từng áng lụa mỏng manh óng ánh. Tuyến phố này không chỉ là nơi kinh doanh mà còn là một kênh quảng bá một sản phẩm thủ công, một làng nghề truyền thống của Việt Nam, làng lụa Vạn Phúc. Các cái sản phẩm mà lụa ấy, thì đặc biệt là với các nước châu Âu thì nó là một cái món hàng mà nó rất là xa xỉ. Đấy, thì khi mà họ đến Việt Nam và họ được chạm tay vào các cái sản phẩm như thế này, và hơn nữa lại là các sản phẩm mà thủ công ấy thì họ rất là thích. Và khi mà mình mua các cái sản phẩm như thế này để làm quà tặng cho họ thì nó không chỉ có cái giá trị về đó là một cái món quà mà họ thích nữa, mà mình còn gửi đến họ cái thông điệp về văn hóa của đất nước mình. Không chỉ với du khách trong nước, từ lâu, Hàng Gai cũng trở thành điểm đến không thể bỏ qua của các du khách nước ngoài mỗi khi tới Hà Nội. About everything, the coloring is amazing, and the scarf and another product is amazing color, and the handmade here, I think it's very, very beautiful. I want to buy everything because it's very different. Yes. So especially here, I like the coloring here, especially brown and dark blue. This one. See. Very elegant. And it's very elegant. Yes. I want to choose for my husband. I want to buy for him. I see. Để phát triển du lịch, Hà Nội đã và đang khôi phục, bảo tồn nhiều phố nghề, trong đó có Hàng Gai. Đây là việc làm rất ý nghĩa đối với Hà Nội, để đất kinh kỳ ngàn năm văn hiến luôn chứa đựng nhiều bản sắc văn hóa, hút khách du lịch trong nước và quốc tế. Tới đây, chương trình Người Việt bốn phương ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.